Khi nào mà tăng khen tăng, chừng đó đạo Phật mới hưng thịnh. Xin chào cô chú, anh chị và các bạn. Chào cô chú, anh chị và các bạn đến với kênh của con. Chúc cô chú, anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hôm nay con có xem một clip rất là hay. Trong clip này nó nói rõ cho mọi người biết nếu Phật giáo hay còn gọi là đạo Phật suy tàn thì nó xuất phát từ những lý do nào. Tôi chia sẻ clip này đến cô chú, anh chị và các bạn cùng xem. Rất là hay luôn. Làm cho Phật giáo suy tàn, quý vị có biết đó là nguyên nhân gì không? Đức Phật nói rằng những cái cuộc công kích, những cái mà tấn công, những cái sự gièm pha từ ngoại đạo, từ bên ngoài, nó không phải là cái nguyên nhân quyết định đến cái sự suy tàn của Phật giáo. Mà quý vị có biết là gì không? Đó là cái nguyên nhân nội tại. Nội tại tức là từ bên trong nội bộ Phật giáo mà phát ra. Là bởi vì đâu quý vị? Bởi vì chính những người đệ tử, những người tu học theo Phật Pháp mới là cái nguyên nhân quyết định Phật giáo tồn tại hay suy tàn. Mọi người xem xong clip thấy thế nào ạ? Mọi người có thấy sư này nói đúng không ạ? Cô chú, anh chị và các bạn thấy sư này nói đúng thì cho con xin một like. Cảm ơn cô chú, anh chị và các bạn rất là nhiều. Còn theo con thì con thấy sư này nói rất là đúng luôn. Trong clip này sư có đề cập đến Đức Phật nói những cái cuộc công kích, tấn công, gièm pha từ ngoại đạo hay là từ bên ngoài nó không phải là nguyên nhân chính dẫn đến sự suy tàn của đạo Phật, mà nó chính là nguyên nhân nội tại, tức là từ bên trong nội bộ Phật giáo mà phát ra, tức là những người tu học theo Phật Pháp, đạo Phật, dẫn dắt đạo Phật mới là nguyên nhân chính. Nếu các thầy, các sư mà tu học và làm đúng theo những cái lời dạy của Phật Thích Ca Mâu Ni thì đạo Phật sẽ càng ngày càng phát triển. Còn các sư, các thầy mà làm ngược lại thì dĩ nhiên là đạo Phật sẽ không phát triển rồi. Nên cái việc mà bàn tán có thế lực kia, có thế lực nọ mà chống phá đạo Phật thì đừng có quan tâm lắm, mà hãy quan tâm đến cái việc tu học của các thầy, của các sư có đúng theo chánh pháp hay không, có giữ giới được hay không, có thực hành đúng theo cái lời dạy của Phật Thích Ca Mâu Ni hay không. Cái đó mới là quan trọng, cái đó mới quyết định đạo Phật có phát triển hay là suy tàn hay không. Tiếp đây con chia sẻ một clip, một cái video của thầy Thích Pháp Hòa nói rất là hay luôn, để con chia sẻ, để con mở cho cô chú, anh chị và các bạn cùng xem cùng con nhé. Khi nào mà tăng khen tăng, chừng đó đạo Phật mới hưng thịnh. Tăng khen tăng là sao? Người tu khen người tu. Còn nếu mà khi nào mà tăng mà đi phỉ báng tăng thì coi chừng nhiều khi đâu có ai làm gì cho đạo mình bị sa sút đâu, chỉ cho những người nhà của mình với nhau. Ví dụ như mẹ mà đi nói xấu con là không được rồi, phải không? Dù con mình có hư xấu cỡ nào, người mẹ cũng tự cảm nhận điều đó và chuyển hóa và dạy dỗ. Thậm chí con mình nói xấu thiệt đó, nhưng mà nghe người khác nói xấu con mình thôi, như là dao cắt vào tâm, chứ đâu có ai mà đi nói xấu con mình. Cái người kia lời nói không dễ thương, hành động không dễ thương, mà trong tâm cũng không còn gì để thương. Mình phải thương dữ nữa, tại vì một con người như vậy là một con người rất đau khổ. Tại vì sao? Tại vì trong lòng của họ không có cái gì vui, không có gì hay hết, cho nên họ tuôn ra đều là những lời nói, những hành động, những ý nghĩ không dễ thương. Cho nên người nào mà càng không dễ thương, mình phải thương họ, tại vì chính bản thân họ đau khổ lắm, họ sống mà không có một cái gì tích cực hết, phải thương người đó. Còn nếu ngược lại, một người mà người ta hành động dễ thương, lời nói dễ thương, tâm tư người ta dễ thương, mà mình đi ganh tị với họ, thì mình thiệt là không có phải là một người biết sống. Tại vì gần gũi một người như vậy. Thầy Pháp Hòa nói khi nào tăng mà khen tăng thì đạo Phật mới hưng thịnh được, tức là người tu khen người tu, và ngược lại, tăng mà đi phỉ báng tăng thì làm sao mà hưng thịnh được. Thầy Pháp Hòa nói tiếp, nhiều khi đâu ai làm cho đạo Phật sa sút đâu, chỉ có những người nhà của mình với nhau thôi. Ví dụ như ba mẹ đi nói xấu con cái đi nói xấu với anh chị em trong gia đình, thì làm sao gia đình hạnh phúc và đoàn kết được.
gia đình sẽ bị chia 5 sẽ 7 thì gia đình sẽ không bao giờ hạnh phúc. Còn theo con á, nếu muốn có một cái gia đình hạnh phúc á, thì cái thứ nhất, con cái đối với ba mẹ, chúng ta là phận là con cái á, chúng ta không có nên nói này nói nọ, nói không tốt về ba mẹ. Ba mẹ dù như thế nào, dù không tốt như thế nào thì cũng vẫn là ba mẹ ruột của chúng ta, là đấng sinh thành của chúng ta mà. Thì tại sao chúng ta nói này nói nọ với ba mẹ mình được? Còn cái thứ hai, anh em trong gia đình á, phải yêu thương hòa thuận với nhau, không được tính toán lợi ích cho bản thân, không được hơn thua với nhau. Anh nhiều hơn cũng được, em nhiều hơn cũng được, miễn sao gia đình mình hạnh phúc là được. Đặc biệt nha, là không có được làm cái gì sai đối với pháp luật, không có làm gì mất đạo đức là ok nhé. Làm được như thế đó thì đảm bảo gia đình nào cũng yên vui và hạnh phúc. Còn ở ngoài á, người ta nói cái gì về anh em mà gây hiểm khích với nhau á, chúng ta đừng có nghe lời theo. Vì bản chất á, người ta còn chưa chắc là tốt bằng anh em của mình đối với mình, thì làm sao mình nghe được. Nên đừng vội vàng tin, nếu mà tin theo á thì là tiêu nha. Cái đó á, là con đang ví dụ ở trong cái gia đình thôi. Còn ở trong đạo Phật á, thì nó cũng tương tự mà thôi. Các sư, các thầy á, tu đúng theo cái lời dạy của Phật Thích Ca Mâu Ni á, đừng có nói xấu với nhau, đừng có làm gì mất đạo đức, đừng có làm gì sai pháp luật, là đương nhiên đạo Phật phát triển và ổn định thôi. Cái đó con nói bóc phét cho vui vậy thôi, nhưng nếu mà làm theo đi thì con đảm bảo là đạo Phật phát triển. Nói đến đây á, con mới nhớ cái lúc mà sư Minh Tuệ mới xuất hiện á, rất là nhiều nhà sư lên tiếng nói không tốt về ngài Minh Tuệ, nhưng cuối cùng á, một số sư phải trả nghiệp bằng chính cái miệng của mình gây ra. Bản chất là các sư chưa biết là tu đúng hay là tu sai mà đã lên tiếng chê bai ngài Minh Tuệ, mà trong khi đó sư Minh Tuệ chưa bao giờ nói đụng chạm đến ai cả. Vậy thì làm sao đạo Phật phát triển được cái chứ? Con mở cho cô chú anh chị và các bạn xem clip này hay nè. Sư khen sư Minh Tuệ vậy á, sư không sợ giáo hội kỷ luật sư cho sư? Mấy chú nói thì sư trả lời. Có nghĩa sư nói không phải khen sư Minh Tuệ về một cái ý định gì, mà sư rất là hâm mộ và cổ vũ kính ngưỡng ngài. Sư khen đó là một cái chân lý, một sự thật không bao giờ có thay đổi được. Đạo Phật là đạo sự thật mà, chứ không phải cái đạo Phật là có giả dối hư danh. Là cho nên sư khen ngài và sư ngưỡng mộ ngài, sư kính mộ ngài. Vì sư cũng là một tu sĩ, sư làm không được như ngài, điều đó là sư không có ngại vậy. Súng bắn vô đầu sư cũng vẫn kính nể quyền lại ngài. Đó là một chân lý thì đặt bắt hơn là sư không có ngại vấn đề đó. Sư tán thán ngài đó bằng một sự thật, bằng một cái tâm là khổ. Sư không phải khen ngài bằng một cái gì để thấy này thế kia, sư không mà của một nhà tu, cũng một nhà tu. Sư rất kính ngưỡng về sư Minh Tuệ, về cái hành cái đạo Phật của mình. Ngài làm được những cái điều đó, sư rất là ngưỡng mộ. Bao nhiêu người để cho thấy rõ được một chân tu là chỗ đó, không còn tham, không còn sân, đó là chân tu. Mà cái đó là Phật, đó là chỗ nào. Nhiều người cứ nói sư Minh nó Phật không chịu. Tiếng Phật là gì? Phật không có cái gì là cao ta, sư Minh cũng quan trọng. Phật là những người không còn tham, không còn sân, không còn, đó là Phật. Mà cái tiếng Phật là thánh là cái chỗ đó đó. Chúng ta còn si mê, chúng ta còn hơn thua, còn đố kỵ này kia, còn ngài diệt sạch những cái. Sư này á khen và ngưỡng mộ sư Minh Tuệ vì sư không làm được như sư Minh Tuệ. Sư nói nếu mà súng á, bắn vào đầu sư vẫn nói như vậy về ngài Minh Tuệ. Và sư nói sư Minh Tuệ là một bậc chân tu, không còn tham, không còn sân và không còn si. Nếu đạo Phật đừng yêu xấu nhau thì tốt biết bao. Cùng là đồng tu thì tại sao chúng ta liệt khịa nhau để làm gì? Nó làm cái tham, cái sân, cái si chúng ta càng lớn thôi. Video của con á, đến đây là hết rồi. Các cô chú anh chị và các bạn á, thấy hay thì nhớ like và đăng ký ủng hộ con để con có động lực ra video mới hay hơn. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn rất là nhiều. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn ở video tiếp theo.